Giá vàng sáng ngày 13 tháng 12 bất ngờ bật tăng hơn 1,7 triệu đồng một lượng chỉ sau 24 giờ. Nhưng điều gì đang thực sự diễn ra phía sau cú tăng quá nhanh này? Và người đang cầm vàng lúc này nên tranh thủ chốt lời hay tiếp tục nắm giữ? Hãy theo dõi đến cuối video để nhìn rõ bức tranh toàn cảnh của thị trường. Để thấy rõ nhịp tăng, hãy bắt đầu từ vàng miếng. Sáng ngày 13 tháng 12, giá vàng miếng trong nước đồng loạt tăng mạnh. Các thương hiệu SJC, Doji, P&J và Bảo Tín Minh Châu cùng niêm yết mua vào 153,6 triệu đồng một lượng, bán ra 155,6 triệu đồng một lượng. So với sáng qua, giá tăng 1,1 triệu đồng một lượng ở cả hai chiều. Riêng Phú Quý SJC mua vào 152,6 triệu đồng một lượng, bán ra 155,6 triệu đồng một lượng, cũng tăng 1,1 triệu đồng một lượng chỉ sau một ngày. Một nhịp tăng đồng loạt, một mặt bằng giá mới được xác lập rất nhanh và vàng miếng tiếp tục giữ vai trò dẫn dắt toàn thị trường. Chuyển sang vàng nhẫn, thị trường bắt đầu lệch pha. Nếu vàng miếng tăng mạnh và khá đều tay thì vàng nhẫn lại cho thấy một bức tranh phức tạp hơn. Vàng nhẫn SJC mua vào 150,8 triệu đồng một lượng, tăng 1,2 triệu, bán ra 153,8 triệu đồng một lượng, tăng 1,7 triệu. Vàng nhẫn Doji và P&J mua vào 150,6 triệu đồng một lượng, bán ra 153,6 triệu đồng một lượng, tăng 1,1 triệu đồng một lượng ở cả hai chiều. Vàng nhẫn Bảo Tín Minh Châu mua vào 151,8 triệu đồng một lượng, bán ra 154,8 triệu đồng một lượng, tăng 800.000 đồng một lượng, một bên tăng mạnh, một bên tăng chậm hơn và biên độ giữa các thương hiệu tiếp tục giãn ra. Sự lệch pha này khiến việc mua bán vàng nhẫn trở nên khó tính toán hơn so với vàng miếng. Muốn hiểu vì sao trong nước tăng mạnh phải nhìn ra thế giới. Trên thị trường quốc tế, giá vàng thế giới đang giao dịch quanh mức 4.298,70 đô la Mỹ, tăng 0,46% trong 24 giờ qua, tương đương 19,60 đô la Mỹ. Quy đổi theo tỷ giá Vietcombank, giá vàng thế giới tương đương khoảng 137 triệu đồng một lượng, vẫn thấp hơn vàng miếng trong nước khoảng 18,6 triệu đồng một lượng. Khoảng cách lớn này tiếp tục là yếu tố khiến thị trường trong nước nhạy cảm với mọi biến động mới. Đà tăng của vàng được hỗ trợ bởi nhiều yếu tố cùng lúc. Đồng USD suy yếu đang giao dịch gần mức thấp nhất trong 2 tháng. Kỳ vọng Fed tiếp tục cắt giảm lãi suất và nhu cầu trú ẩn an toàn gia tăng do bất ổn địa chính trị. Theo các chuyên gia, số đơn xin trợ cấp thất nghiệp tại Mỹ tăng mạnh cùng căng thẳng địa chính trị mới đang củng cố dòng tiền tìm đến vàng. Fed đã cắt giảm lãi suất 25 điểm cơ bản vào ngày 10 tháng 12 nhưng vẫn phát tín hiệu thận trọng. Thị trường hiện kỳ vọng Fed có thể tiếp tục 2 đợt giảm lãi suất trong năm tới khiến vàng duy trì sức hút. Trong lịch sử tài chính hiện đại, hiếm có mối quan hệ nào vừa bền chặt vừa mang tính biểu tượng sâu sắc như mối quan hệ giữa đồng USD và vàng. Một bên đại diện cho quyền lực tiền tệ, cho trật tự tài chính toàn cầu do Hoa Kỳ dẫn dắt suốt hơn nửa thế kỷ. Bên còn lại là tài sản không sinh lãi, không gắn với bất kỳ chính phủ nào, nhưng lại tồn tại hàng nghìn năm như một thước đo giá trị cuối cùng của nhân loại. Khi đồng USD mạnh, vàng thường bị coi là lạc hậu, kém hấp dẫn. Nhưng mỗi khi niềm tin vào USD lung lay, vàng gần như luôn quay trở lại trung tâm của mọi cuộc tranh luận tài chính. Trong bối cảnh hiện nay, câu hỏi không còn là vàng có tăng hay không, mà là nếu đồng USD thực sự bước vào một chu kỳ suy yếu dài hạn, vàng sẽ tăng đến mức nào và vì sao? Sau Thế chiến II, hệ thống Bretton Woods đặt USD vào vị trí trung tâm của tài chính toàn cầu. Dù bản vị vàng đã chấm dứt từ năm 1971, USD vẫn giữ vai trò đồng tiền dự trữ chủ chốt, chi phối thương mại quốc tế, dự trữ ngoại hối và các dòng vốn xuyên biên giới. Sức mạnh của USD không chỉ đến từ quy mô kinh tế Mỹ, mà còn từ độ sâu của thị trường tài chính, tính thanh khoản của trái phiếu kho bạc và niềm tin rằng Hoa Kỳ luôn là điểm tựa cuối cùng trong khủng hoảng. Tuy nhiên, chính những trụ cột này đang dần xuất hiện các vết nứt ngày càng khó che giấu. Và để không bỏ lỡ những phân tích chuyên sâu, gần gũi và thiết thực như thế này, anh chị và các bạn đừng quên đăng ký kênh web Giáo dục TV, bật chuông, thông báo ngay bây giờ. Chỉ một cú nhấp chuột thôi anh chị và các bạn sẽ luôn đồng hành cùng chúng tôi trên hành trình cập nhật kiến thức về luật đất đai và đầu tư bất động sản. Trong nhiều năm liên tiếp, thâm hụt ngân sách Mỹ không ngừng mở rộng, nợ công vượt qua những mốc lịch sử từng được coi là không tưởng. Việc duy trì tăng trưởng bằng nợ và chi tiêu công lớn khiến niềm tin dài hạn vào kỷ luật tài khóa bị xói mòn. Song song đó, các chính sách tiền tệ siêu nới lỏng kéo dài từ sau khủng hoảng 2008 và đặc biệt là giai đoạn đại dịch đã bơm một lượng USD khổng lồ vào hệ thống tài chính. Khi cung tiền tăng nhanh hơn tăng trưởng thực, lạm phát trở thành cái giá phải trả và tiền pháp định bắt đầu mất dần sức mua. USD suy yếu không chỉ là câu chuyện của tỷ giá,
mà là câu chuyện của niềm tin. Khi người dân và nhà đầu tư bắt đầu nghi ngờ khả năng bảo toàn giá trị của tiền giấy, họ sẽ tìm đến những tài sản không thể in thêm, không phụ thuộc vào quyết định chính sách của bất kỳ ngân hàng trung ương nào. Vàng, trong bối cảnh đó, không đơn thuần là một kim loại quý, mà trở thành biểu tượng của sự an toàn cuối cùng. Mối quan hệ nghịch đảo giữa USD và vàng vốn đã được kiểm chứng qua nhiều chu kỳ lịch sử. Về mặt cơ học, vàng được định giá bằng USD, nên khi USD suy yếu, giá vàng danh nghĩa thường tăng. Nhưng sâu xa hơn, USD suy yếu thường đi kèm với lãi suất thực giảm hoặc âm, lạm phát kéo dài và sự bất ổn trong chính sách tiền tệ. Đây chính là môi trường lý tưởng để vàng phát huy vai trò bảo toàn sức mua. Trong hoàn cảnh đó, vàng không chỉ tăng vì yếu tố tỷ giá, mà vì nó trở thành hàng rào phòng thủ trước rủi ro hệ thống. Năm 2025 là một bước ngoặt tâm lý quan trọng của thị trường vàng. Từ vùng giá quanh 1.900 đến 2.000 USD ounce đầu năm, vàng đã tăng vọt và lập đỉnh lịch sử vào tháng 10 với mức xấp xỉ 4.379 USD ounce. Điều đáng chú ý là đà tăng này không xuất phát từ một cú sốc đơn lẻ, mà là kết quả của sự tích tụ kéo dài nhiều năm. Lạm phát toàn cầu chưa được kiểm soát triệt để, bất ổn địa chính trị gia tăng, nợ công tăng cao và kỳ vọng Cục Dự trữ Liên bang Mỹ sẽ phải nới lỏng chính sách đã tạo nên một nền tảng vững chắc cho vàng. Vàng trong giai đoạn này không còn là tài sản trú ẩn thụ động, mà trở thành một phần chiến lược trong danh mục của các tổ chức lớn. Khi các định chế tài chính hàng đầu đồng loạt nâng dự báo giá vàng cho năm 2026, điều đó phản ánh một sự thay đổi mang tính cấu trúc trong cách nhìn nhận về kim loại quý này. Venture Debt Bank hay Morgan Stanley, dù khác nhau về phương pháp và kịch bản, đều có chung một điểm, họ không coi đà tăng của vàng là ngắn hạn. Những dự báo về vùng giá 4.600 đến 4.800 USD ounce, thậm chí tiệm cận 5.000 USD ounce, không còn bị xem là quá cực đoan. Một trong những động lực mạnh mẽ nhất phía sau đà tăng này đến từ các ngân hàng trung ương. Từ năm 2022 đến 2025, lượng vàng mua dòng của khối ngân hàng trung ương liên tục ở mức cao kỷ lục. Đây không phải là hành vi đầu cơ, mà là một chiến lược phòng thủ dài hạn. Khi chính những tổ chức phát hành tiền cũng tìm cách gia tăng dự trữ vàng, điều đó gửi đi một thông điệp rõ ràng, niềm tin vào tiền pháp định đang suy giảm ngay từ bên trong hệ thống. Song song với ngân hàng, trung ương là làn sóng mua vào mạnh mẽ của các quỹ ETF vàng và nhà đầu tư cá nhân. Dòng vốn ETF đảo chiều từ rút ra sang mua dòng cho thấy vàng đã lấy lại vị thế trong danh mục đầu tư toàn cầu. Tại nhiều quốc gia, từ Mỹ, Hàn Quốc đến Úc, người dân đổ xô mua vàng vật chất, vàng thỏi nhỏ, vàng xu như một cách bảo vệ tài sản trước những bất định khó lường. Đây là dấu hiệu cho thấy tâm lý trú ẩn đã lan rộng ra toàn xã hội, chứ không còn giới hạn trong giới tài chính chuyên nghiệp. Trong bối cảnh đó, kịch bản USD suy yếu trở nên đặc biệt quan trọng. Nếu USD chỉ suy yếu ngắn hạn do chu kỳ lãi suất, vàng có thể dao động trong vùng cao nhưng chưa bứt phá quá xa. Tuy nhiên, nếu USD bước vào một chu kỳ suy yếu mang tính cấu trúc, tức là suy yếu vì nợ công, lạm phát, niềm tin và trật tự tài chính toàn cầu thay đổi, thì tác động lên vàng sẽ hoàn toàn khác. Khi lãi suất thực duy trì ở mức thấp hoặc âm, khi tiền giấy không còn được tin tưởng tuyệt đối, vàng sẽ không chỉ tăng vì cầu đầu tư, mà còn vì nó trở thành chuẩn mực giá trị thay thế. Trong kịch bản này, mốc 4.800 đến 5.000 USD ounce không còn là con số mang tính giật gân. Nó phản ánh một sự tái định giá của vàng trong hệ thống tài chính toàn cầu. Thậm chí, nếu khủng hoảng niềm tin vào tiền pháp định lan rộng, vàng có thể vượt xa những dự báo hiện tại. Điều quan trọng là đà tăng đó sẽ không đến từ cơn sốt ngắn hạn, mà từ sự thay đổi căn bản trong cách thế giới nhìn nhận về giá trị và an toàn. Tại Việt Nam, câu chuyện vàng lại mang thêm một lớp ý nghĩa. Vàng không chỉ là tài sản đầu tư, mà còn là kênh tích trữ truyền thống. Khi USD biến động và vàng thế giới duy trì ở vùng cao, giá vàng trong nước chịu tác động kép từ tỷ giá và cung cầu nội địa. Việc giá vàng miếng và vàng nhẫn neo ở mặt bằng cao phản ánh tâm lý phòng thủ mạnh mẽ của người dân trước bất ổn kinh tế toàn cầu và lo ngại lạm phát. Dù vậy, vàng không phải là con đường một chiều. Biến động ngắn hạn, những nhịp điều chỉnh mạnh khi thị trường quá mua hay khả năng USD phục hồi trong một số giai đoạn vẫn là những rủi ro cần tính đến. Vàng phù hợp hơn với vai trò bảo toàn giá trị và phòng ngừa rủi ro dài hạn thay vì một công cụ lướt sóng ngắn hạn. Cuối cùng, câu hỏi vàng sẽ tăng đến mức nào không thể có một con số tuyệt đối. Nó phụ thuộc vào mức độ suy yếu của USD và sâu xa hơn là mức độ thay đổi của niềm tin vào hệ thống tài chính toàn cầu. Nhưng nếu đồng USD thực sự mất đi sức mạnh cấu trúc, vàng sẽ không chỉ tăng vì cung cầu, mà vì nó trở thành nơi neo giữ niềm tin cuối cùng. Trong bối cảnh đó,
Việc vàng chạm tới và vượt mốc 5.000 USD ounce không còn là điều không tưởng, mà có thể là một chương mới trong lịch sử tài chính thế giới.